The Lunar New Year is over, and we are heading back to the sea to hunt for seafood. On my island, the season lasts from February to August, and the cuttlefish season is fast approaching. We're heading out to our diving spot to check on the cuttlefish. I invite you all to follow our journey today. There are 10 of us in total on this trip. Five of the brothers have already started preparing. Hugh and Chuong are here with me, and I'll introduce everyone properly once we get on the canoe. For now, we are packing up our gear. We're preparing for offshore day trip at sea. We load up all the nets and supplies, paying about 10,000 for the transport. This area is what we call the stream port. Around February, boats dock right here to sell water. The water is freezing right now. This is the basket boat we use to transfer to the main canoe. It can easily carry 10 people. Six of us are already on board, waiting for the last four. We finally reached the canoe. Today, we moved the canoe further down so it wouldn't get stuck when the tide goes out. Slowly climb up. Now we need to organize all this gear. It's incredibly messy because we just started the trip and brought Anik massive amount of food and equipment. This is our ice hold, which we use to preserve the fish. We have about 25 blocks of ice here. This is the fish we bought for bait, waiting to be sorted. We'll put all the drinks and fruits in one box, and the vegetables in another. Over here are the thick clothes we brought to keep warm after diving. Here is my second brother's gear, Brother Los and Brother Tams. My backpack is tucked in this corner. Let me quickly introduce the crew to you all. This is my second brother, W Hat O, has been diving with me for a long time. Over there are Hui, Sok Rong, and Brother Lo. Brother Lo went on the previous trip with us, taking turns diving. There is Brother Nam, Brother Tien, Tu Hong, and Brother Tam. Brother Tam runs the Van Kham TV channel. Brother Tam also went on the last trip with Brother Lo. Brother Tu couldn't make it this time. So we have 10 people in total. We divide the sleeping space, 5 up front and 5 in the back. Our canoe is 2.3 meters wide and 10.8 meters long. It's arranged into 2 main sleeping sections. Now we pull up the anchor. We just anchor temporarily to avoid the low tide, not our permanent spot. The main channel is over there. Going out with such a large crew is incredibly fun. Surfacing in the morning, after a long night of diving, is the best feeling.
The other brothers got a bit stuck, so we are waiting for them to pull up and join us. This area has undifferent current. When two canoes bump into each other here, the impact is quite strong. Cái lực mà hai chiếc cano mà nó va vào nhau á là nó mạnh lắm. Có khi là máy tè máy tấn luôn á. You really have to be careful, or the boats could get damaged. Today, we will be taking turns diving. Just like in my previous videos, we rotate shifts because the water is freezing. Hôm nay thì sẽ lần thay phiên nữa nha. Như mấy cái video trước thì quay mấy anh em á thì cũng lần thay. Going with one large group makes the work much more manageable. The income is shared equally among all of us taking turns. When we leave this area, we have to tie down the roof tightly. Khi mà ra khỏi tí chỗ này thì anh em sẽ buộc lên cái mui chứ không thì sóng nó đánh ướt mình luôn. Otherwise, the strong waves will soak us completely. I'm pretty sure someone might get seasick today, but we are very used to this cold water season. Inside the cabin, it's actually quite warm, but extremely stuffy. The smell of diesel engine oil can easily make you nauseous. Staying outside is much better, but inside is just too suffocating. This month's sweater sounds a bit more pleasant. Here is the food and spices we bought for the trip. We have absolutely everything we need. This is our route for today. We are navigating using the map. We haven't even reached the deep water zone yet. The dark blue line indicates where it gets deep. The red area is near the shore, and yellow is land. Today, we are heading out to a very distant reef, about 18 to 20 nautical miles away. That is roughly 6 to 8 kilometers. Right now, we are traveling at 5 knots, which is about 9 kilometers per hour. This GPS device helps us find our exact coordinates and depth. It is incredibly efficient and convenient for our work. Now the brothers will take a quick nap. We left at 8 in the morning, and it is finally 12:09. We are going to drop the anchor and rest after a 4-hour boat ride. It's time for lunch. While we were trolling on the way here, we managed to catch 4 needlefish. We just cast the lines and let them drag behind the boat. These fish are quite long, about 600 to 700 grams each. Our lunch today consists entirely of this fresh needlefish. Because there are so many of us, the food doesn't fit in one spot, so we split it into 2 trays. The fish is so fatty and delicious. We have plenty of food for everyone. Lunch is served, everyone. Please enjoy the meal with us. The fish is incredibly tasty. Eat up, and then we can all get some sleep.
Toss the vegetables around. Cái làm béo sẵn bây giờ. After we finish eating and take a nap, we will move into our exact diving position. By late afternoon, we'll start squid fishing, and then dive at night. They'll sleep for a bit, so I have enough energy to work the later shift. Some of the brothers are still up at the front, but they'll come in to sleep soon. It's already 3 in the afternoon. We're waking up to eat again. We anchored and slept since noon. Now Truong is preparing the next meal. We're having more of that needlefish. This green needlefish is massive and incredibly fatty. We also have unflattened needlefish we caught on the way. Hiện tại thì cũng đã 3 giờ chiều rồi. Bây giờ mấy anh em mình dậy để ăn uống tiếp này. Lúc nãy 12 giờ trưa. We're saving our fuel to dry in the sun for tomorrow. We just had some coffee up at the front. The boat is fully stocked with plenty of oil, food, and drinks. Hôm nay thì cũng ăn cái nhái này. Cái nhái hồi trưa thì mấy anh em mình cũng ăn còn dừa. Còn cái nhái xanh này rất là to luôn. Béo lắm. Nước đỏ. Một con cái nhái dẹp nè. Lúc mà chạy đường vô á, cầu kéo được vài con, 4 con. Để 3 con ngày mai. We're boiling some water to make tea. After we finish our afternoon meal, we'll drop the lines for squid. The squid usually bite really well in the late afternoon. It's almost time to eat. Once we're done, we will immediately start fishing the squid. It'll film the process for you all, hoping we get as lucky as the last trip. We split the food into 2 trays again. We usually eat our main meals around 4 in the afternoon and 7 or 8 in the morning. Đây là phía dưới này, chắc là chia cho 2 mâm. Hôm nay buổi chiều hôm nay thì cũng ăn cái nhái, lúc trưa thì cũng ăn cái nhái. Trưa cái kia béo hả? During the night, we eat right after finishing and diving shift. Sometimes at 9 p.m. or even midnight to keep our energy up. Thường mấy anh em mình ăn cơm thì tầm 4 giờ chiều với lại 7, 8 giờ sáng. Ăn ngày 2 buổi, ban đêm thì khi mà lặn lên thì mới ăn tiếp. Có khi là ăn 9 giờ tối hoặc là 12 giờ khuya. Lặn thay thì mỗi đêm sẽ lên mỗi tăng để dùng nha. Rồi mời cô chú anh chị dùng cơm. Please enjoy the meal with us. We have now arrived at the perfect spot to drop our squid lines. The afternoon breeze is cool and refreshing.
The sun is slowly setting. We have about 10 to 15 minutes before it gets completely dark. It's exactly 5:30 p.m. Giờ thì cũng đang xuống dần rồi. Còn khoảng 3 đến 15 phút nữa là nó xuống tối luôn. Giờ thì đã 5 giờ rưỡi rồi. Bây giờ thì bạn Trương với em Trương sẽ vô những cái sợi dây để cho anh em mình lặn. Thường thì một bạn trai này nó có rất là nhiều đồ luôn. Trương có giới thiệu nhiều video clip rồi. Chuang is preparing the lines for us to dive later. One set of gear includes a lot of equipment, which I have shown in previous videos. Here is the squid jig. We just made these jigs brand new. On the last trip, they were incredibly effective. We were pulling up squid constantly. Let's see how it goes today. Hopefully, we hit a good school of squid and pulled them up back, back. We went on a short trip this time, only 4 days, so he couldn't join the longer offshore journey. Each fishing line has 3 nets, anjik and unheavy leadwork. We use this specific net to catch groupers. Brother Tom, Brother Lo, and Brother Thien are ready. Anh Tom cũng vừa sổ một con. Cứ đúng khoảng 6 giờ để bắt đầu nó ăn à. Hôm nay ăn rễ quá. Đó, wow, còn nhiều luôn. The squid usually feed at a very specific time, often right around 6:15. If the timing is right, they bite aggressively. Hopefully, today is one of those days. Brother Lo just caught one. Brother Tam got one too. Just as the clock hit 6, they started biting. They are feeding aggressively today. Pull it in quickly. Wow, look at the size of that squid. It's as big as our hand, easily weighing 600 to 700 grams. It's absolutely massive. Chiến lược của mấy anh em mình á, đi một đêm á, một buổi chiều thì 7-8 kg, mực to như này luôn nè, còn miếng màu luôn. Be careful, it sprays ink everywhere. Drop it straight into the basket. On a good night, we can easily catch 7 to 8 kilograms of these giant squids in just one evening. Duy nhất một con thôi. Đây, duy nhất một con này, tầm 6-7 gram một đêm. Em Huy chưa con rồi để nói nay con không có con nào thiệt luôn. Một con. Unfortunately, they suddenly stopped biting. We only managed to get one more. Just one single squid weighing about half a kilo. I can't believe it. Not one single bite after that.
We're moving around to try different spots, but they seem to have vanished. Now we're shifting our focus and preparing our gear for the night dive. I will be in the second diving shift. Brother Tam and the others are putting on their gear at the front of the boat. Truong just started the electric generator. Once that machine is running, we have full power and lights. The first diving group includes Huey, Brother Tam, Brother Hai, and Brother Tam. My group, the second shift, includes myself, Brother Tian, Brother Lo, and Brother Nam. The guys up front are getting ready to jump in. Since my shift is later, he may stay inside the cabin. It's too crowded up front anyway. We'll do a total of 4 diving shifts tonight. Everyone has to wear unfig wetsuit to preserve body heat. The water this month is freezing cold, so we have to rotate frequently. Even my second brother, W, who is the toughest among us, is wearing on wetsuit today. Without it, you simply cannot survive the cold down there. Jumping into this water is an untrue test of willpower. The surface looks calm, but underneath, it feels like ice water. Yu hasn't jumped in yet. Each shift lasts exactly 2 hours before we pull them up and swap. If you dive 2 consecutive shifts in this weather, you won't be able to handle it. Get cramps or catch NH severe cold. When they go down, their underwater flashlights make it easy to see clearly from above.
side to keep the air hoses slack and prevent pulling on the divers. Once the hoses are deployed, he may going back to rest. Này thì nó không có to nữa đâu, chủ yếu như này là ớt lớn rồi. Rồi giờ thì mấy anh em tại đầu á sẽ thay đồ đây, chuẩn bị tiên với mấy anh em tại sau là lạnh lại. Đằng nào con một tua. This is our resting spot. You may going to light a mosquito coil and close the door tightly to keep the warmth in. After a long good rest, it's now 8:46 p.m. The brothers are preparing to pull the first group up, and it will be our turn to dive. Getting out of bed is our struggle because it is so cold outside. I haven't even put my suit on yet. We have to squeeze into these tight wetsuits. You may still a bit sleepy, but the cold wakes you right up. It is genuinely freezing. We have our gear ready, grabbing our nets and spears. We mainly hunt for red snappers, though they don't grow too large. The first group is coming up now, taking off their gear, and we will replace them. Nó lạnh teo, có thể là lên tìm body không dê luôn. Nhưng mà nói thì nói lạnh thì lạnh, xuống dưới đại dương có hải sản á, bắt thì anh em rất là khoái luôn. Tại vì mình đi xuống hoạt động nó sẽ đỡ lạnh hơn. Tiên vừa ra biểu cảm là rất chi là lạnh luôn. Nói thật chứ không phải là Tiên dơn để cho cô chú anh chị thương hại đâu. Nhưng mà lạnh thì Tiên nói lạnh nha. Look at this massive octopus they caught. It must be over a kilogram. Let's see what else the first group managed to bring up. Cái đỏ cũ nè. Cái này chủ yếu là làm trẻ. Về là giá thì khoảng 33 đến 40.000 một ký. Chỗ này thì có một con cái bò đỏ đuôi này. Cái bò này thì ăn rất là béo luôn. Tiên với người dân ngoài đảo Tiên khoái ăn lắm. Con này thì Tiên sẽ không xăm nó đâu. Con nào mà bắt tay được thì Tiên sẽ bắt nha. Cái này thì tầm khoảng 70 tới 100.000 một kg. Brother Tom, Brother Hai, and Hue are shivering. The water is brutal, but their catch is amazing. They brought up heavy nets full of seafood. Thường cái chèm thì mấy anh em mình sẽ cố gắng để bắt. Do là loại cá này nó không có phát triển to nữa đâu ha. Thì ra là Tiên đã bắt được một con cái đỏ nách. Ồ, có 3-4 con cái chèm chạy ra luôn. Đi coi chĩa như anh em mình á thì không có tuyệt chủng đâu cô chú anh chị. Chủ yếu là đi làm điện á thì nảy về. They got massive octopuses, easily weighing 1.2 to 1.5 kilograms. Catching 4 or 5 of these is Ansh's great haul. They also got Ansh pufferfish. Từ tháng 8 tới tháng 12 không có đi biển được đâu. Do biển rất là động luôn. Vì thế thì quê Tết Sân á đi lại hải sản rất chi là nhiều. Wow, thì ra là một con cá nóc nè. Đây là một con cá nóc gai. Là cái nóc này ở ngoài Tiên chỉ ăn duy nhất thôi. Cá này ăn rất chi là ngon luôn đó. In just 1-2 hour shift, they harvested around 6 to 30 kilograms of fish, plus 3 octopuses. Now it's our turn. Everything is set. Cái này lúc trước ở ngoài Tiên mua sống thì tầm khoảng 150 đến 200.000 một kg. Nhưng mà bây giờ không có mua nữa.
Để mà bắt được cái nóc này thì bắt buộc phải xăm chết nó mới bắt được, chứ không thì nó phình lên căng đét như thế này thì đâu có bỏ vào được đâu. Tiên thì sẽ cắt cái khúc này bỏ đi này, chắc chắn thì sẽ lấy. The moment I jumped in, it felt like buckets of ice water being poured over me. The water from August to February is bone, chilling. Con này không bám lên đá, không hiểu sao chắc nó đã về đời rụng xuống luôn. Tiên là lượm rất là dễ dàng. Wow, chỗ này có 5-7 con cá chàm luôn nè. Oh, rất là nhiều cá chàm, nhưng mà đi coi chỉ như anh em Tiên chỉ được có một con thôi. Nhiều cô chú anh chị thắc mắc là bắt như Tiên nó sẽ tuyệt chủng, không có đời con để cháu bắt. Nhưng thật ra không. Sometimes you want to climb right back up, but once you reach the ocean floor and start hunting, the excitement warms you up. Có rất là nhiều nghề lưới, nghề chích điện đồ này nọ các thứ. Nhưng mà nếu mà đi thủ công như anh em Tiên thì nó còn suốt đời luôn, chứ không có tuyệt chủng nổi. Như cô chú anh chị thấy 10 mấy con mà bắt được có 2 con thôi, chứ không có được nhiều. Chỗ này thì Tiên với bàn lửa để phát hiện ra một con kém bú đỏ nè. Tiên phải nháy đèn cho bàn lửa lại để phụ bắt với Tiên. I may not exaggerating about the cold for sympathy. It is genuinely freezing. If it were warm, Edie say so. Right after reaching the bottom, I spotted eyeing red snapper. Bây giờ thì cứ giăng lưới về cái để thường mấy con ngựa non sâu như vậy á, mình không có định hướng được nó cho nên khó là bắt hơn. Chứ mấy con mà nó hóng cái mỏ ở phía ngoài á thì mình giăng lưới về thật cái chĩa vào là nó chạy ra. Cái tấm lưới này dòng bên cái kheo á nó yếu quá cho nên bỏ xuống nó chìm lại. We also call this the old redfish. They sell for about 30 to 40,000 per kilogram. Over here is unaged red, tailed triggerfish. Cái tấm lưới này Tiên dùng cũng được mấy năm rồi, từ lúc sắm canoe đi tới bây giờ luôn. Rồi giờ thì răng cái miệng hang rồi, bây giờ thì Tiên sẽ đi tìm. Trong cái hang này thì không có thấy đâu, chắc nó ở đàn phía bên kia rồi. Bàn lửa thì cũng đang có phụ Tiên để tìm con cá mú. Hình như bàn lửa đã thấy con cá rồi. Tiên thì These are incredibly fatty and delicious. People on my island love eating them. I won't spare this one. I prefer catching them by hand if possible. Đây hình như là nó ở trong cái hang chỗ này nè. Ồ, Tiên cũng không thấy nữa. Qua camera thì không thấy rõ cái con cá mú chỗ nào nữa cơ. Để xem thử nó có chạy ra không. Nháy đèn tùm lum tứ lưa luôn nè. Ồ, nó chạy về cái đầu này nè. Chỗ này thì không có răng lưới đó Tiên để thấy rồi nè. Under this rock ledge there are so many fish. I see 3 or 4 red snappers hiding. We always try to catch these since they don't grow much bigger. Thôi, bắt con khác để. Còn đây là một con ốc gai. Ốc gai này ở ngoài Tiên mua từ 260.000 một ký. Bây giờ rất là được giá luôn. Tại vì cô chú anh chị từ đất liền ra ngoài đảo du lịch á, thường ăn hải sản nhiều thì ở ngoài Tiên bán cũng chạy một chút, Tiên cũng rất là biết ơn luôn. I managed to catch one, but a few others darted away. Spearfishing like we do doesn't cause extinction. It's electricity in dynamite fishing that destroys the ocean. Con này có vẻ cũng to. Được rồi, con này Tiên sẽ bắt tại vì nó mua một giá bằng con to hơn một chút. Dưới cái tảng đá này Tiên phát hiện quét rời cá luôn. Một con cá chèm này, một con cá nanh heo. Cá màu xanh ở Tiên còn gọi là cá chim mú. Tiên đã xong được. We catch what we can sustainably. Early in the year, fish are abundant. Because from August to December, the sea is too rough for us to dive. Ăn không quen khó chịu lắm. Cho nên ở ngoài Tiên chủ yếu là xẻ ớt ăn nó mới được. Còn là nướng hoặc là nấu canh thì ăn không có được đâu. Con này thì nó gài cái gai của nó lại cứng quằn không có dê được. Để Tiên dùng cái chĩa xăm thử nó kéo ra được không. Đấy, Tiên để cũng được rồi nè. Con này thì tầm khoảng 400g. So after the Lunar New Year, the seafood is plentiful. Look, yes, I'm spiky pufferfish. We only eat this specific type on my island. Thật thì cái tháng này nước lạnh nó chưa có hải sâm đâu. Hải sâm nhiều nhất là từ tháng 4 tới tháng 8 bắt đầu là nhiều lắm. Bắt đầu tháng 8 đổ đi là thua, không có con nào hết. Nước lạnh nó chuông vô nó nấp cũng giống như mình vậy. Mùa đông thì ít khi ra ngoài. Một em cá bò hòm nè. Cái này còn gọi là cái nóc hòm. It is incredibly delicious. I estimate this one weighs about 2 kilograms. When threatened, it inflates like untied balloon. Con sò chỗ này. Cái con này ở Tiên còn gọi là xe cừ hoặc là một con vẹm. Loại này thường nó hay có ngọt ra lắm. Nhưng mà con này thì Tiên không có bắt.
ở ngoài Tiên cũng đang có hạn chế á, cho nên Tiên cũng không bắt. Phát hiện ra một em cái kình trắng. Cái kình trắng này ở ngoài Tiên mua được giá nhất trong các loại cá kình. Chỉ có rất là nhiều loại cá kình luôn. Cái này Wow, cuốn bánh it's beautiful. In the past, live ones sold for NH 150 to 200,000 per kilo. We don't sell them alive anymore. Có một con cái đỏ cũ chỗ này nữa. Tiên bắt không được. Phát hiện một con cá chàm to tổ bố nằm nép ngay chỗ này luôn. Cá chàm như thế này là to lắm rồi. Tiên rất là khoái mấy con bự bự như thế này luôn. Giờ thì Tiên đã phát hiện ra một em cá thoi nằm chỗ này. To put it in the net, I have to pierce it. Otherwise, it stays fully inflated and takes up all the space in the bag. It'll cut this section off later. Dân đảo Tiên người ta lựa để về ăn, nhất là cá tươi. Đây là anh Thiện, đang có lui quay bắt con cá nữa. Tiên là phát hiện ra một con hải sâm nữa, được con hải sâm thứ hai rồi. Cứ gặp hải sâm ra là Tiên rất là khoái, cứ được một con là cộng thêm 45.000. Cái vợt hải sản của Tiên cũng gần đầy rồi. Nhưng mà cái vợt hải sâm thì được. I continue to shine my flashlight into the deep crevices of the coral reef. The visibility is quite good tonight, despite the freezing temperatures. Con hải sâm gai bây giờ Tiên lại được con hải sâm táo nữa nè. Con này thì nó gấp 3 con hải sâm gai nha. Cứ một con là nhân lên 3 con. Tại vì hải sâm táo này một con khoảng 120.000 hoặc là 150.000. Cho nên giá trị rất là cao, Tiên cực kỳ khoái luôn. Có một là hải sâm vú đen trắng nữa, 800 đến 1 triệu 1 kg. Chỗ này You have to move carefully here. The coral is sharp, and the current can suddenly push you against the rocks. The thrill of the hunt keeps my mind off the cold. Với là mình làm đúng cách để ăn sẽ bị nghiện đó. Con này không hiểu sao đó nằm ở ngoài như thế này, đúng là nó sẽ nằm con hang. Thì ra là ban đêm nó sẽ đi săn mồi. Vì nó cũng ghê nhỉ. Nó cũng tựa như con rắn thôi. Con này có vẻ hơi nhỏ cho nên Tiên không có bắt. Chứ bắt là Tiên để bắt rồi. Up ahead, I spot the reflective eyes of a large grouper hiding under a massive boulder. It's watching my light closely. Let's see if I can get close enough. Một số cái chèm với là Tiên lạnh quá đó, là miếng bấm quay. Tại vì đi dưới nước ngoài lạnh rồi là cua rủ không à. Chứ không là Tiên quay bắt cái chèm thì cũng nhiều. Có video hay cho cô chú anh chị xem. Nhưng Tiên sẽ cố gắng ở tập sau để mang tới những thước phim hay cho cả nhà xem nha. Giờ khi mà trong lúc Got it. This one is decent size, maybe around 2 kilograms. Groupers are highly valued and fetch an great price at the market. Into the net it goes. Lên thay tài sẽ kéo lên. Lúc này thì không có thể cái sợi dây đá xuống nữa. Tại vì thẻ xuống thì nó sẽ vướng. Có anh em ở trên sợ cái sợi dây lặn của Tiên khi mà kéo lên là xong xuôi luôn. Và mấy anh em cũng kéo chậm lắm chứ không có nhanh đâu. Để cho Tiên với anh em ở phía dưới còn giảm ép nữa. Swimming further along the reef, I notice a lot of small bait fish darting around. Usually, where there's bait, there are predators nearby. Chú ý cái chỗ đó nữa cơ. Đặc biệt là ở nước sâu tầm khoảng 23 mét, tương đương khoảng 12-13 xả tay á. Đi lên thì lên nhanh rất là nguy hiểm luôn. Cuối cùng thì Tiên cũng lên gần tới rồi. My breathing is steady through the air hose. The compressor on the boat above is working perfectly. It's a lifeline connecting me to the surface. Look at this beautiful sea urchin. We sometimes collect these, but tonight my main focus is on high-value fish and octopuses to make the trip worthwhile. The net is getting quite heavy now. It's a good sign, but it makes swimming against the bottom current a bit more exhausting. I have to conserve my energy.
Every 20 minutes or so, I give the air hose a slight tug to signal the brothers above that everything is fine. Teamwork is absolute survival out here. Over there, tucked between two rocks, is another octopus. It's camouflaging itself perfectly against the reef. Let's carefully pull it out. These creatures are incredibly strong. It's clinging to my glove, trying to wrap its tentacles around my arm. I have to gently peel it off and put it in the bag. My shift is nearing its end. The cold is starting to seep through the wetsuit, reaching my bones. My hands are getting any bit numb. It'll make one last sweep of this section of the reef before signaling to be pulled up. There's a small lobster, but it's undersized, so I will leave it be to grow. It's important to respect the ocean and only take what is mature. That way, the marine life thrives, and we can keep coming back season after season. I give the hose 3 sharp tugs. That's the signal. The guys above are starting to pull the hose tight. I begin my slow ascent to the surface. We must ascend slowly to decompress, even though we aren't at extreme depths. Safety always comes first on these long sea expeditions. Breaking the surface, the night air hits me. It's almost as cold as the water. The lights from the canoe are blinding, but it's an welcome sight. Brother Thean and Brother Name help me hoist the heavy catch bag onto the deck. My teeth are chattering, but seeing the full bag makes it all worth it.
We quickly strip off the wet gear and rush toward the cabin to get warm. The next shift is already suited up, ready to jump into the dark abyss. Well, salt this catch, grab one quick bite to eat, and try to get some sleep before sunrise. This is just the beginning of our trip, so stay tuned for the next part.